Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, cách đây 46 năm, vào năm 1974, tại ngôi nhà số 112 đại lộ Oxon ở Amityville, New York, đã xảy ra một vụ án mạng làm rúng động dư luận khi Ronald DeFeo đã dùng súng sát hại 6 thành viên trong gia đình của anh ta. Một năm sau vụ án mạng, có một gia đình khác đã chuyển đến sinh sống tại đó. Khi phát hiện những điều kỳ bí và dị thường trong ngôi nhà, họ lập tức chuyển đi và cho rằng ngôi nhà này bị ma ám. Từ đây ngôi nhà bắt đầu trở thành nguồn cảm hứng cho những tiểu thuyết kinh dị về Amityville. Và phần 2 về loạt phim Amityville, The Possession, cũng là một bộ phim được xây dựng dựa trên cuốn tiểu thuyết Murder in Amityville của nhà tâm lý học Hans Holzer. Bộ phim được sản xuất năm 1982 bởi đạo diễn người Ý Damiano Damiani, và sau đây là cốt truyện của bộ phim. Tôi thật sự không thích kiểu kết thúc không rõ ràng của bộ phim. Với kiểu kết thúc như vậy, chúng ta không thể biết được liệu số phận của vị linh mục sẽ ra sao. Con quỷ đã chiến thắng và tiếp tục tồn tại để gieo rắc những tội lỗi khác, hay vị linh mục sẽ có cách riêng của mình để giam cầm nó trong cơ thể của ông. Dù sao thì bộ phim cũng tạo được một hiệu ứng khá tốt. Nếu bạn là một fan của phim kinh dị, chắc chắn bộ phim sẽ không gây thất vọng. Cho đến nay đã có ít nhất 13 bộ phim nói về chủ đề Amityville. Ngôi nhà vẫn còn nguyên vẹn ngoài đời thực. Tuy nhiên là đã bị làm mờ trên Google Maps. Có lẽ là để bảo vệ sự riêng tư của chủ nhân ngôi nhà hiện tại. Tuy nhiên tôi thực sự tò mò, không biết liệu thực sự có ai dám chuyển đến căn nhà đó hay không. Mặc dù bộ phim được xây dựng và lấy cảm hứng từ một câu chuyện có thật, tuy nhiên tôi không tin vào chuyện quỷ ám ở câu chuyện ngoài đời thật. Có lẽ đó chỉ là cái cớ để con người biện minh cho những tội lỗi của mình. Tuy nhiên có một chi tiết trong bộ phim mà nếu áp dụng cho câu chuyện thực tế kia thì không khó để có thể giải thích cho mọi nguồn cơn của tội ác. Đó, Sonny do Jack Manner thủ vai và Patricia được diễn xuất bởi Daniel Franklin. Đây đều là bộ phim đầu tay của họ. Cá nhân tôi thấy họ đã thể hiện rất tốt nhân vật của mình. Đáng tiếc là Jack Manner chỉ có thêm một lần diễn xuất nữa trong bộ phim Firestarter của Stephen King sau bộ phim này. Còn Daniel Franklin có lẽ là gương mặt bạn muốn thấy nhất trong toàn bộ phim, với sự ngây thơ cùng vẻ đẹp trẻ trung và vô cùng quyến rũ. Sau 38 năm, cô lại tham gia vào một bộ phim nữa về Amityville, và lần này cô vào vai người mẹ. Đó là bộ phim The Amityville Murder năm 2018. Nếu như tình tiết loạn luân của Sonny và Patricia trong bộ phim này cũng xảy ra với vụ án ngoài đời thực, thì có thể có thêm rất nhiều giả thiết về nguyên nhân gây ra vụ thảm án. Theo tâm lý phạm tội, có thể giả thiết rằng người anh trai đã bị cha mẹ hoặc các em phát hiện ra chuyện đáng xấu hổ của mình, nên trong lúc xấu hổ và bấn loạn đã thực hiện hành vi cuồng sát. Tất nhiên đó chỉ là giả thiết của tôi, nhưng dù sao tôi cũng không tin vào những câu chuyện quỷ ám. Con quỷ đó chỉ có thể là những dục vọng thấp hèn trong bản thân của mỗi chúng ta mà thôi. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.